Hứa Khải xuất hiện tại buổi hòa nhạc của Đàm Tùng Vận khoảnh khắc khiến cả mạng xã hội dậy sóng vì một chuyện tình trong thế giới giải trí. Có những khoảnh khắc không cần lời giải thích nhưng vẫn đủ sức làm rung chuyển cả cộng đồng mạng. Đó không phải là những scandal ồn ào, cũng không phải là những tuyên bố gây sốc, mà chỉ là một sự xuất hiện đúng lúc, đúng người, đúng cảm xúc. Và tối hôm đó, tại đài truyền hình Hồ Nam, câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã một lần nữa khiến cả mạng xã hội không thể bình tĩnh. Buổi hòa nhạc của Đàm Tùng Vận tại đài truyền hình Hồ Nam được tổ chức trong không gian hoành tráng nhưng vẫn giữ được nét ấm áp, gần gũi, ánh đèn sân khấu rực rỡ, âm nhạc vang lên đầy cảm xúc, khán giả kín chỗ, nhưng điều đặc biệt là trong không khí đó dường như tồn tại một sự chờ đợi vô hình. Không ai nói ra, nhưng ai cũng cảm nhận được. Buổi biểu diễn đang diễn ra đến cao trào, Đàm Tùng Vận đứng trên sân khấu, ánh mắt tập trung, giọng hát mang theo cảm xúc rất thật. Ở dưới khán đài, một người đàn ông bước vào, không ồn ào, không gây chú ý, nhưng chỉ vài phút sau, fan bắt đầu nhận ra, đó là Hứa Khải, một sự xuất hiện không được báo trước, không có thông báo chính thức, không có ghế VIP phô trương, không có camera chủ động hướng tới, anh chỉ ngồi đó, ở một vị trí không quá nổi bật, như một khán giả bình thường, nhưng chính điều đó lại khiến mọi thứ trở nên đặc biệt hơn. Trong một bài hát chậm, Đàm Tùng Vận bất chợt nhìn xuống khán đài, chỉ một giây, nhưng ánh mắt cô dừng lại, không ai biết cô nhìn thấy gì, nhưng biểu cảm của cô thay đổi, một chút bất ngờ, một chút chững lại, và rồi, một nụ cười rất nhẹ. Fan phát hiện điều gì đó, camera không bắt rõ, nhưng những người ngồi gần đã quay lại, clip lan truyền, phóng to, làm chậm, và rồi, người ta nhận ra ánh mắt đó đang hướng về phía Hứa Khải. Chỉ trong thời gian ngắn, từ khóa Hứa Khải xuất hiện tại concert Đàm Tùng Vận, ánh mắt trên sân khấu leo lên top tìm kiếm, những câu hỏi dồn dập, anh ấy đến vì công việc hay vì cô ấy, đây có phải là một tín hiệu họ đã quay lại với nhau, những bình luận đầy cảm xúc, anh ấy không cần xuất hiện công khai, chỉ cần có mặt là đủ, có những người không cần đứng trên sân khấu, vẫn là trung tâm của câu chuyện. Phần 5, góc nhìn sâu hơn, vì sao khoảnh khắc này lại đặc biệt. Không phải lần đầu họ xuất hiện cùng nhau, cũng không phải lần đầu fan đẩy thuyền, nhưng lần này khác, đây không phải là một chương trình được dàn dựng, không có tương tác chính thức, không có lời nói, chỉ là một người đến và một người nhìn thấy. Việc Hứa Khải đến buổi hòa nhạc không mang tính quảng bá, không mang lại lợi ích truyền thông rõ ràng, điều đó khiến mọi người tự hỏi, nếu không vì tình cảm thì vì điều gì? Có thể lời nói là giả, có thể hành động được sắp đặt, nhưng ánh mắt rất khó để kiểm soát, và chính ánh mắt đó đã khiến hàng triệu người tin rằng có điều gì đó thật sự tồn tại. Phần 6, nội tâm tưởng tượng. Khi hai người ở hai vị trí khác nhau trên sân khấu, Đàm Tùng Vận tiếp tục biểu diễn, nhưng có lẽ trong lòng cô đã không còn hoàn toàn như trước. Dưới khán đài, Hứa Khải ngồi im lặng, không vỗ tay quá nhiều, không biểu lộ rõ ràng, nhưng ánh mắt anh không rời khỏi sân khấu. Giữa hàng nghìn khán giả, chỉ có hai người biết họ đang nghĩ gì. Buổi biểu diễn kết thúc, đèn tắt, khán giả ra về, Hứa Khải rời đi lặng lẽ, không gặp mặt công khai, không chụp ảnh chung, nhưng điều đó không quan trọng, bởi vì câu chuyện đã bắt đầu lại trong lòng người hâm mộ. Kết, một sự xuất hiện, một câu chuyện chưa bao giờ khép lại. Trong thế giới đầy những câu chuyện tình yêu ồn ào, có những điều không cần nói ra vẫn đủ sức lan tỏa. Sự xuất hiện của Hứa Khải tại buổi hòa nhạc của Đàm Tùng Vận không phải là một lời công khai, nhưng lại là một tín hiệu rằng có những mối quan hệ, dù không được định nghĩa, vẫn tồn tại theo cách riêng của nó, và có lẽ điều khiến cộng đồng mạng xôn xao không phải là việc anh có mặt, mà là câu hỏi chưa bao giờ có lời đáp giữa họ, rốt cuộc là gì? Buổi hòa nhạc kết thúc trong tiếng vỗ tay kéo dài, ánh đèn sân khấu dần tắt, khán giả lần lượt rời đi, nhưng phía sau cánh gà của đài truyền hình Hồ Nam, câu chuyện mới thực sự bắt đầu, một lối đi quen thuộc, nhưng hôm nay khác, hành lang hậu trường không ồn ào như phía trước, chỉ có ánh đèn trắng, những bước chân vội vã của nhân viên và âm thanh lác đác của thiết bị đang được thu dọn. Đàm Tùng Vận vừa rời sân khấu, cô vẫn còn trong trang phục biểu diễn, hơi thở chưa hoàn toàn ổn định, cô đi chậm lại, như đang chờ điều gì đó. Khoảnh khắc họ đứng đối diện nhau ở cuối hành lang, Hứa Khải đứng đó, không có ai xung quanh, không có máy quay, không có khán giả, chỉ có hai người, khoảng cách giữa họ không xa, nhưng không ai bước tới ngay, ánh mắt chạm nhau, lần này không còn bị gián đoạn bởi ánh đèn hay khoảng cách. Cuộc trò chuyện không hoàn chỉnh, nhưng đủ. Hứa Khải là người lên tiếng trước, em hát rất tốt, một câu nói đơn giản, nhưng giọng anh thấp hơn bình thường. Đàm Tùng Vận khẽ cười, anh đến, em không biết, không phải là trách, cũng không phải là bất ngờ hoàn toàn, mà là một câu nói chứa nhiều điều hơn thế. Khoảng lặng dài nhất sau đó, không ai nói gì, không phải vì không có gì để nói, mà vì có quá nhiều điều không thể nói ra. Rồi anh bước lại gần, không nhanh, không vội, và dừng lại ngay trước cô. Phần 9, khoảnh khắc khiến fan chắc chắn 100%. Có những khoảnh khắc không cần ghi hình chuyên nghiệp, chỉ cần một đoạn video ngắn cũng đủ khiến cả mạng xã hội bùng nổ.
Chiếc camera vô tình ghi lại một fan đứng gần khu vực hậu trường, không cố tình, chỉ là quay vu vơ, nhưng vô tình ghi lại được khoảnh khắc đó. 2. Hành động không thể nhầm lẫn. Trong đoạn video ngắn vài giây, Hứa Khải đưa tay lên, không phải bắt tay, không phải vỗ vai, mà là nhẹ nhàng chỉnh lại tóc cho Đàm Tùng Vận. Một hành động rất nhỏ, rất tự nhiên, như thể anh đã làm điều đó rất nhiều lần. 3. Phản ứng của cô, Đàm Tùng Vận không né tránh, không bất ngờ, cô chỉ đứng yên, nhìn anh, ánh mắt đó không phải của đồng nghiệp. 4. Câu nói bị ghi lại mơ hồ, âm thanh không rõ ràng, nhưng có thể nghe thấy một câu rất khẽ, đừng mệt quá, không biết là ai nói, nhưng cách họ nhìn nhau đã đủ trả lời. Phần 10. Mạng xã hội nổ tung. Lần 2, video được đăng lên, chỉ vài giây, nhưng hiệu ứng lớn hơn cả buổi hòa nhạc. 1. Không còn nghi ngờ, lần này fan không còn nói có thể, có lẽ, mà là chắc chắn. 2. Những bình luận lan truyền, không ai chỉnh tóc cho đồng nghiệp như vậy, ánh mắt đó không thể là diễn, họ không cần công khai, chúng tôi đã thấy rồi. 3. Truyền thông cũng không thể phủ nhận, các bài báo xuất hiện khoảnh khắc hậu trường gây báo, hành động nhỏ, ý nghĩa lớn, mối quan hệ thật sự đã lộ rõ. Phần 11. Điều đặc biệt nhất không phải hành động, mà là cảm xúc. Nếu nhìn kỹ, điều khiến mọi người tin không phải là hành động, mà là sự tự nhiên, không gượng ép, không diễn, không cố tạo ra điều gì, chỉ là hai người ở bên nhau theo cách rất quen thuộc. Kết, khi tình yêu không cần xác nhận, vẫn rõ ràng. Sau buổi hòa nhạc tại đài truyền hình Hồ Nam, câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không còn là một bí ẩn. Không có lời công khai, không có tuyên bố, nhưng có những điều rõ ràng hơn bất kỳ lời nói nào. Một ánh mắt, một cái chạm nhẹ, một hành động quen thuộc, tất cả đủ để khiến hàng triệu người tin rằng có những tình yêu không cần nói ra nhưng vẫn khiến cả thế giới hiểu. Sau những khoảnh khắc hậu trường gây báo, cộng đồng mạng vẫn chưa kịp hạ nhiệt thì một sự việc khác lại xảy ra. Lần này không còn là ánh mắt hay cử chỉ mơ hồ, mà là bằng chứng rõ ràng. Một buổi tối muộn, một tài khoản ẩn danh đăng tải loạt ảnh, hai người bước ra từ cùng một nhà hàng nhỏ, không có trợ lý đi cùng, không có ekip, và điều quan trọng nhất, họ đi cạnh nhau, rất tự nhiên. Người đàn ông đội mũ thấp, đeo khẩu trang, nhưng không khó để nhận ra là Hứa Khải. Người phụ nữ bên cạnh, dáng đi, ánh mắt, chính là Đàm Tùng Vận. Trong một tấm ảnh khác, họ đứng lại bên lề đường, Hứa Khải khẽ kéo tay cô, không mạnh, không phô trương, nhưng đủ để thấy đó không phải là khoảng cách của đồng nghiệp. Chỉ trong vài phút, những bức ảnh lan truyền khắp nơi. Lần này, mọi thứ quá rõ ràng, không còn có thể, có lẽ, mà là họ đang hẹn hò. Bên cạnh sự ủng hộ, cũng bắt đầu xuất hiện áp lực. Vì sao không công khai? Họ đang giấu điều gì? Tại sao lại để fan đoán mãi như vậy? Không chỉ là tin đồn nữa, mà là yêu cầu hãy lên tiếng. Giữa lúc mọi thứ đang căng thẳng, một tin đồn tiêu cực xuất hiện, một số nguồn tin không chính thức lan truyền. Đàm Tùng Vận đang lợi dụng mối quan hệ để tạo danh tiếng, không có bằng chứng, nhưng lại lan rất nhanh. Nhiều bình luận bắt đầu công kích cô, không xứng với anh ấy, chỉ đang dựa vào danh tiếng. Cô im lặng, không phản hồi, nhưng lần này, Hứa Khải không im lặng. Phần 15. Đứng ra bảo vệ khi tình yêu không còn là điều riêng tư, không có họp báo, không có thông cáo dài dòng, chỉ là một bài đăng. Hứa Khải viết, nếu có ai đang bị lợi dụng, thì là tôi, vì tôi là người luôn muốn ở cạnh cô ấy. Một câu nói ngắn, nhưng đủ khiến cả mạng xã hội im lặng vài giây. Anh không phủ nhận, không né tránh, mà chọn cách đứng về phía cô, không phải với tư cách đồng nghiệp, mà là một người có trách nhiệm với cảm xúc đó. Lần này, Đàm Tùng Vận không im lặng nữa, cô đăng lại bài viết, thêm một câu, không ai lợi dụng ai, chỉ là chúng tôi chọn nhau. Sau bài đăng đó, mọi thứ đã rõ ràng, không cần thêm lời xác nhận, không cần thêm bằng chứng, họ đã thừa nhận, bảo vệ và lựa chọn đứng cạnh nhau. Một buổi xuất hiện chung, vài ngày sau, họ cùng xuất hiện tại một sự kiện. Không né tránh, không giữ khoảng cách. Khi bước lên sân khấu, Hứa Khải chủ động nắm tay Đàm Tùng Vận. Lần này, không phải vô tình, mà là cố ý. Khi tình yêu không chỉ là cảm xúc, mà là sự lựa chọn công khai. Câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã đi qua nhiều giai đoạn, lặng lẽ, mơ hồ, bị nghi ngờ, bị áp lực, nhưng chính biến cố đó lại khiến mọi thứ trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Bởi vì tình yêu thật sự không phải là khi mọi thứ thuận lợi, mà là khi đứng trước áp lực, họ vẫn chọn đứng cạnh nhau. Và có lẽ, khoảnh khắc đẹp nhất không phải là khi họ được chúc phúc, mà là khi một người bị tổn thương, và người còn lại bước ra, nói tôi ở đây.